Phớt lờ đe dọa của Nga, Anh tuyên bố vẫn đưa thêm tàu chiến đến Biển Đen. Hàng trăm binh sĩ Myanmar dùng hỏa lực mạnh truy cùng đuổi tận khiến 30 dân thường tử vong. Trung Quốc tố cáo Mỹ bịt miệng các nhà khoa học về nguồn gốc Covid-19. Israel báo cáo hiệu quả vaccine Pfizer giảm sút giữa lúc biến chủng Delta lây lan nhanh. Nga tìm thấy mảnh vỡ máy bay thương mại, toàn bộ 28 người có thể đã thiệt mạng. Ban ngày là nguyên cứu sinh, ban đêm đi quét rác. Vì sao điều này xảy ra ở Brazil? Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Liên quan đến căng thẳng giữa Nga và Anh, hôm qua ngày 6 tháng 7, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab tuyên bố nước này sẽ tiếp tục điều tàu chiến đi qua vùng nước ngoài khơi bán đảo Crimea, bất chấp việc Nga cảnh báo đanh thép tàu khu trục HMS Defender. Ông Raab khẳng định trước Quốc hội Anh, tàu Defender đã chọn tuyến đường ngắn và trực tiếp nhất. Đó là một tuyến đường hàng hải quốc tế. Chúng ta hoàn toàn có quyền tuần hành qua lãnh hải Ukraine dựa trên luật pháp quốc tế, và chúng ta sẽ tiếp tục làm như vậy. Trước đó, Nga khẳng định hải quân nước này đã bắn cảnh cáo tàu khu trục Anh vào hôm 23 tháng 6, sau đó còn tập trận ném bom vào các mục tiêu tàu chiến đối phương trên Biển Đen. Moscow cũng kêu gọi chiến hạm Anh, Mỹ đừng tiếp tục liều mạng đi vào vùng biển mà Nga tuyên bố chủ quyền. Liên quan đến cuộc đụng độ mới đây giữa các nhóm vũ trang thiểu số với quân đội Myanmar, khiến hàng chục người thương vong, đài NHK Nhật Bản vừa tiết lộ một số chi tiết mới. Truyền thông địa phương báo cáo, cuộc chiến tàn khốc bùng nổ hôm thứ Sáu ở các ngôi làng thuộc vùng Sagang, phía bắc Myanmar. Các nhóm vũ trang địa phương đã dùng súng tự chế chống lại hàng trăm binh lính quân đội, hậu quả là hơn 30 dân thường tử vong. Một tờ báo thuộc chính quyền quân sự Myanmar hôm Chủ nhật đăng tin rằng các nhóm cực đoan vũ trang đã phục kích lực lượng an ninh, khiến cho một thành viên của lực lượng này tử vong và 6 người khác bị thương. Trong khi đó, một nhân chứng nói qua điện thoại với đài NHK, quân đội đã dùng hỏa lực mạnh, bao gồm tên lửa và súng cối. Người này nói thêm, dân thường chạy toán loạn nhưng vẫn bị tên lửa và đạn pháo đánh trúng. Những người không thể chạy thoát đã phải bỏ mạng trong cuộc đụng độ. Quân đội còn lùng sục và bắn hạ những người bị thương. Cuộc giao tranh khiến cho nhiều người phải rời bỏ nhà cửa, di tản khẩn cấp. Hàng vạn người phải chạy vào rừng, chạy lên núi ở vùng Sagang. Trong cuộc họp báo hôm qua ngày 6 tháng 7, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên tiếp tục chỉ trích Mỹ liên quan đến các vấn đề nguồn gốc Covid-19. Ông Triệu cho rằng, cái gọi là điều tra về khởi nguồn đại dịch mà một số nước đang thực hiện, đặc biệt là Mỹ, thực ra chỉ nhằm mục đích chính trị, né tránh các trách nhiệm của họ và bôi nhọ Trung Quốc. Phát ngôn viên nhấn mạnh, Hoa Kỳ đã nhúng bàn tay đen vào lĩnh vực khoa học và dùng những biện pháp chính trị để bịt miệng các nhà nghiên cứu. Ông Triệu Lập Kiên đưa ra các cáo buộc như trên, liên quan đến bài phỏng vấn gần đây của giáo sư Vincent Racaniello, chuyên ngành vi sinh và miễn dịch học ở Đại học Columbia, người đã bác bỏ giả thuyết virus lọt khỏi phòng thí nghiệm. Vị giáo sư từ ngôi trường danh tiếng của Mỹ còn phát biểu trên đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, vấn đề nguồn gốc Covid-19 đã bị chính trị hóa và hoàn toàn ngó lơ các sự thật khoa học. Hoa Kỳ chưa lên tiếng về cáo buộc mới nhất của Trung Quốc. Trước đó, nhiều lãnh đạo chính phủ Mỹ đã bày tỏ quan ngại WHO chưa điều tra thấu đáo về nguồn gốc Covid-19 ở Vũ Hán và họ không loại trừ khả năng virus đã sống chuồn từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Vũ Hán, nơi bùng phát dịch Covid-19 đầu tiên trên thế giới, vừa ghi nhận thêm 56 trường hợp dương tính, tất cả đều là ca nhập cảnh. Điều này cũng dễ hiểu bởi vì thành phố Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc, vốn có đông du học sinh, theo tờ báo Hoàn Cầu cho biết. Trong số 56 ca dương tính, 25 người đã được xác nhận là bệnh nhân Covid-19, còn lại 31 người có kết quả xét nghiệm dương tính nhưng không biểu hiện triệu chứng, nên cơ quan y tế Trung Quốc không xếp vào diện bệnh nhân. Hầu hết các ca nhập cảnh nói trên là từ Afghanistan, một số khác đến từ Indonesia. Hiện cơ quan y tế tỉnh Hồ Bắc đang theo dõi tất cả các trường hợp này cùng với 711 người tiếp xúc gần. Thời báo Hoàn Cầu viết rằng tỉnh Hồ Bắc bị đè nặng bởi những ca nhập cảnh mắc Covid-19, gây khó khăn cho công tác chống dịch. Israel hôm 5 tháng 7 báo cáo về sự suy giảm hiệu quả vaccine ngừa Covid-19 của hãng Pfizer-BioNTech. Điều này có thể nhận thấy ở các trường hợp nhiễm Covid-19, lẫn người mang virus không biểu hiện triệu chứng. Tuy nhiên, nghiên cứu cho biết vaccine Pfizer-BioNTech vẫn có hiệu quả cao ngăn chặn trường hợp bệnh nặng. Nghiên cứu không nói rõ vì sao vaccine giảm hiệu quả. Tuy nhiên, Israel đang chứng kiến sự lây nhiễm nhanh chóng của các biến chủng Delta, trong khi nước này đã chấm dứt các biện pháp giãn cách xã hội.
Bộ Y tế Israel cho biết, theo dữ liệu mới, vaccine Pfizer-BioNTech có hiệu quả 64% phòng ngừa nhiễm virus SARS-CoV-2, còn hiệu quả phòng ngừa tình trạng bệnh nặng là 93%. Giới chức Israel chỉ báo cáo kết quả giảm hiệu quả vaccine một cách khái quát, nhưng không cung cấp số liệu trước đó để so sánh. Người phát ngôn của Pfizer từ chối đưa ra bình luận cụ thể, nhưng dẫn nguồn các nghiên cứu khẳng định vaccine của họ vẫn giúp sinh ra kháng thể chống lại nhiều biến chủng của virus. Khoảng 60% trong tổng dân số 9,3 triệu người Israel đã được tiêm ít nhất một liều Pfizer. Sau đó, Israel ghi nhận số ca nhiễm hàng ngày đã giảm từ mức 10.000 hồi tháng Giêng xuống chỉ còn vài ca mỗi ngày trong tháng 6. Dù vậy, số ca nhiễm đang có chiều hướng tăng lên. Với nhân tố mới, có thể thay đổi cục diện, đó chính là biến chủng Delta nguy hiểm và lây lan rất nhanh. Không ai sống sót sau khi máy bay chở 28 người rơi xuống vùng biển Viễn Đông Nga vào hôm qua ngày 6 tháng 7, theo các hãng thông tấn Nga dẫn lời giới chức cho biết. Phương tiện gặp nạn là máy bay hai động cơ phản lực cánh quạt cỡ nhỏ An-26, đang trong hành trình di chuyển giữa hai địa điểm thuộc bán đảo Kamchatka thì mất kết nối với trạm kiểm soát không lưu. Máy bay được cho là đâm vào vách đá khi cố gắng hạ cánh ở điều kiện tầm nhìn kém. Cơ quan hàng không dân sự Nga đã báo cáo tìm thấy xác máy bay gần bờ biển, nhưng không có dấu hiệu bất kỳ ai sống sót. Bộ khẩn cấp của Nga đã điều động trực thăng và một nhóm cứu hộ đến hiện trường, tiếp tục công tác tìm kiếm các nạn nhân. Dover, một thị trấn biển của Anh và có bến phà nằm trong các tuyến đường thủy quan trọng nối với Pháp, tiếp tục ghi nhận sự việc đau lòng về tình trạng nhập cư trái phép. Giới chức báo cáo 9 người đã phải nhập viện trong nhóm 18 người di cư được tìm thấy với tình trạng thiếu oxy. Thậm chí, một người đàn ông cần được trợ thở trước khi đưa lên xe cứu thương. Giới chức cảng Dover cho biết, nhóm người di cư được phát hiện bên trong thùng xe tải vào trưa hôm qua ngày 6 tháng 7. Chiếc xe này đang cố gắng vận chuyển người nhập cư trái phép từ Pháp vào Anh. Số nạn nhân tử vong do mưa lũ và sạt lở ở thành phố Atami, Nhật Bản đã tăng lên 7 người. Các đội cứu hộ tiếp tục chạy đua với thời gian để tìm kiếm 27 người vẫn đang mất tích. 72 giờ đầu tiên sau tai nạn được xem là giai đoạn quan trọng nhất để tìm kiếm người sống sót. Thế nhưng, thời khắc này đã trôi qua vào lúc 10 giờ 30 sáng hôm qua, ngày 6 tháng 7. Dù vậy, 1.700 lính cứu hỏa, cảnh sát và binh sĩ lực lượng phòng vệ vẫn cố gắng đào bới trong đống đổ nát và các ngôi nhà ngập bùn để tìm kiếm các nạn nhân. Trong số 7 thi thể đã được tìm thấy, giới chức chỉ mới xác định được danh tính của 2 người. Vụ sạt lở nghiêm trọng diễn ra vào thứ Bảy ở thành phố Atami, chôn vùi 44 ngôi nhà và tàn phá 78 ngôi nhà khác. Con số thiệt hại về người và tài sản e rằng sẽ tiếp tục tăng cao. Một cuộc chạy đua khác để tìm kiếm người sống sót cũng đang diễn ra ở thị trấn Surfside, Mỹ, liên quan đến tòa chung cư sụp đổ Chaplin. Đến ngày 6 tháng 7, con số tử vong tăng lên 36 nạn nhân, bao gồm 4 thi thể được phát hiện vào hôm qua. Công tác cứu nạn đã bước sang ngày thứ 13 với rất ít hy vọng tìm thấy người sống sót. Hiện còn 109 người được cho là vẫn mắc kẹt trong các đống đổ nát. Giới chức kêu gọi người dân thị trấn báo cáo ngay lập tức nếu có người thân quen sinh sống trong căn hộ Chaplin, nhằm giúp việc thống kê chính xác hơn. Mặt khác, trong số 36 thi thể được đưa rời khỏi hiện trường, đến nay 29 nạn nhân đã được xác định danh tính và một tang lễ đầu tiên cũng vừa được cử hành. Đây là những hình ảnh do máy bay không người lái drone ghi lại ở biển Santon, một hồ nước mặn thuộc bang California, Mỹ, cho thấy mực nước giảm đáng kể, phản ánh hậu quả thảm khốc do đợt khô hạn tồi tệ nhất mà California phải hứng chịu kể từ năm 1977. Tình trạng khô hạn đã bao phủ khắp miền Tây nước Mỹ, buộc những người nông dân ở California phải từ bỏ mùa màng. Ở nhiều tiểu bang khác, tình trạng mất điện, mất nước lại đang diễn ra với tần suất ngày càng gia tăng. Các cánh đồng trồng ngô, đậu tương và lúa mì ở nhiều bang như California, Iowa và Minnesota đều trở nên khô cằn hơn. Trong khi đó, nông nghiệp vốn có đóng góp đáng kể cho nền kinh tế California. Bang này cũng là nơi cung cấp chủ lực cho các mặt hàng rau củ, quả mọng, các loại hạt và sữa cho cả nước Mỹ. Nga đang đẩy mạnh tiêm chủng cho các thành phố Moscow và Saint Petersburg. Trong lúc đó, nước này cũng đã ghi nhận số ca tử vong vì COVID-19 tăng kỷ lục hôm 6 tháng 7. Cụ thể là có thêm 737 bệnh nhân qua đời. Ở thủ đô, một số cửa hàng và trung tâm thương mại đã chuyển thành điểm tiêm chủng khổng lồ, được thị trưởng Sergei Sobyanin nhận định là lớn bậc nhất châu Âu. Thị trưởng nói thêm, mỗi địa điểm có thể tiến hành tiêm cho 6.000 người dân mỗi ngày. Giới chức cũng đang yêu cầu tiêm thêm một liều vaccine nữa cho những ai đã tiêm phòng cách đây hơn 6 tháng. Ở thành phố Saint Petersburg, dòng người cũng xếp hàng đông đảo chờ tiêm vaccine ở các rạp xiếc. Một vài người nói với Reuters, tiêm chủng ở đây nhanh hơn, dễ dàng hơn và cũng vui hơn so với làm điều tương tự bên trong các cơ sở y tế. Hãng tin TASS dẫn lời Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Moskvalenko cho biết,
Khoảng 850.000 người dân đang được tiêm chủng mỗi ngày, hướng tới miễn dịch cộng đồng, chống lại biến chủng Delta nguy hiểm và nhờ đó có thể đẩy lùi COVID-19, giúp khôi phục nền kinh tế. Anh Felipe Luther vào ban ngày đang theo học chương trình tiến sĩ nghiên cứu về khoa học xã hội ở trường đại học hàng đầu của Brazil, tọa lạc ở thành phố Rio de Janeiro. Tuy nhiên, vào mỗi buổi tối, Luther sẽ bắt đầu quét rác để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Sự đối lập giữa công việc buổi sáng và buổi tối đã hé lộ góc khuất của xã hội ở Brazil. Đó là một sự phân biệt giàu nghèo, phân biệt đối xử màu da với những người da màu, chiếm phần lớn dân số nhưng lại chịu nhiều bất công. Anh Luther nhận được học bổng từ trường Đại học Công giáo Pontificio vào năm 2017 và tự xem mình là một người da màu may mắn ở Brazil. Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền cho biết, có đến hơn 6.000 người da màu thiệt mạng do các vụ đụng độ với cảnh sát trong vòng một thập kỷ qua. Anh Luther nói rằng, rất nhiều bạn học đã thiệt mạng, hoặc phải chạy trốn khỏi bạo lực, hoặc đang bị giam giữ. 54% người dân Brazil là người gốc Phi, tuy nhiên, tầng lớp da trắng thượng lưu lại dễ dàng nắm giữ của cải và quyền lực trong xã hội. Năm 2000, trong một cuộc điều tra dân số cho biết, người da trắng được học đại học cao gấp 5 lần so với nhóm người da màu và người bản địa. Bất bình đẳng về cơ hội học tập còn tăng lên do đại dịch Covid-19. Quay về trường hợp của Luther, sau khi làm xong công việc dọn rác mỗi buổi tối, anh sẽ thắp đèn cày học bài vì khu dân cư nghèo đã mất điện suốt nhiều tháng. Ước mơ của Luther là mở lớp học miễn phí trong thời gian tới, giúp đỡ cho các thế hệ tương lai có thể tiếp cận với nền giáo dục công bằng hơn. Nhiều người Bắc Ireland đang chuẩn bị tổ chức đêm lửa trại lớn nhất thế giới. Họ đã chất gỗ thành một đống khổng lồ trong suốt nhiều tháng qua và chuẩn bị đốt lên vào ngày Orange Man theo truyền thống Công giáo. Năm nay rơi vào ngày 12 tháng 7. Mọi người kỳ vọng ngọn lửa sẽ cao đến 76 mét, đạt kỷ lục lớn nhất từ trước đến nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.